Em ấy là mình ẩm từ dưới này ẩm lên nha các bạn. Mặt mình ẩm từ dưới một ẩm lên. Dễ thương cực kỳ luôn. Em chụp này các bạn ơi. Siêu dễ thương luôn. Bạn sẽ sẽ để cho nhím chuột ăn. Hàm răng sắc lắm nha. Thì ẩm em mấy lần nữa mới. Em mấy ăn chung một góc. Em mấy có bị sợ đó. Nhưng mà ăn cũng nhiều lắm nha. Я к тебе не хочу.